Năm 2019, bóng đá Việt Nam chỉ có một đấu trường ở cấp đội tuyển quốc gia là vòng loại World Cup 2022. Sự tập trung sẽ được dồn cho cấp độ U22 với những giải đấu rất quan trọng mà đích đến xa nhất là tấm vé dự Olympic Tokyo vào năm sau. Ngay trước kỳ nghỉ Tết Kỷ Hợi, U22 Việt Nam đã có màn thử chân đầu tiên thi đấu giao hữu với câu lạc bộ Ulsan Hyundai. Sắp tới, 9 đội hình này sẽ tham dự giải U22 Đông Nam Á ở Campuchia. Tuy nhiên trên thực tế, U22 Việt Nam xuất hiện ở giải đấu này có thể sẽ khác xa so với lực lượng mạnh nhất mà huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ dẫn dắt ở vòng loại U23 châu Á tháng 3 và SEA Games tháng 12. Những giải đấu kể trên chỉ dành cho những cầu thủ sinh sau năm 1996, lứa Công Phượng, Xuân Trường, Văn Toàn, Duy Mạnh. Hầu hết đội hình làm nên kỳ tích ở Thường Châu năm ngoái bây giờ đã quá tuổi, nhưng thế hệ đàn em của họ vẫn là những gương mặt rất đáng chú ý, thậm chí còn thành công lớn ở tầm châu lục từ trước. Không cần nhắc rằng U22 bây giờ chính là U20 cách đây 2 năm. Đó là lứa cầu thủ đã nên cột mốc lịch sử cho bóng đá Việt Nam với tấm vé tham dự vòng chung kết U20 World Cup tại Hàn Quốc. Giờ đây, họ sẽ nhận trọng trách giải tỏa cơn khát vàng SEA Games và thực hiện giấc mơ Olympic. Người hâm mộ có lẽ đang rất mong đợi được chứng kiến sự tái hợp của những người hùng U20 World Cup trong màu áo U22 Việt Nam. Họ đã có trải nghiệm đấu trường quốc tế ở tầm châu lục và thế giới. Kinh nghiệm thi đấu cũng không phải vấn đề đối với lứa cầu thủ này khi hầu hết các vị trí đã được thử sức ở V-League, thậm chí ở đội tuyển quốc gia. Trong đội hình tuyển Việt Nam vô địch áp Cup và vào đến tứ kết ASEAN Cup, có tổng cộng 8 người vẫn trong độ tuổi U22 gồm Quang Hải, Tiến Dũng, Đình Trọng, Thành Trung, Văn Hậu, Tấn Tài, Tiến Linh và Đức Trinh. Một số gương mặt khác như Trương Văn Thái Quý, Bùi Tiến Dũng, Nguyễn Trọng Đại, Phan Thanh Hậu, Đinh Thanh Bình, Nguyễn Hoàng Đức hay Huỳnh Tấn Sinh đều đã được huấn luyện viên Park Hang-seo triệu tập trong năm 2018. Bây giờ cơ hội dành cho họ sẽ được mở ra lớn hơn, đặc biệt với những cầu thủ được thi đấu nhiều ở câu lạc bộ. Sẽ không bất ngờ nếu những gương mặt kể trên trở thành chủ lực của U22 Việt Nam dưới sự dìu dắt của huấn luyện viên Park Hang-seo. Tất nhiên thành công 2 năm trước không phải là yếu tố đảm bảo cho những người hùng dự U20 World Cup có một vị trí chắc chân trong những đợt tập trung. Cơ hội vẫn còn cho những cầu thủ thuộc lứa sinh năm 1999 đến 2000 đã khoác áo U19 Việt Nam dự giải châu Á năm ngoái. Hầu hết những cầu thủ này đều chưa có chỗ đứng ở câu lạc bộ, hoặc nếu có cũng chỉ là ở giải hạng nhất như Hồng Lĩnh Hà Tĩnh hay hạng nhì như Phú Hiến. Họ sẽ phải nỗ lực hết sức mình để thể hiện ở giải U22 Đông Nam Á sắp tới, bởi huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ đích thân đến xem tất cả các trận đấu của U22 Việt Nam tại giải đấu này, diễn ra từ ngày 17 tháng 2 đến ngày 26 tháng 2. Hành trình hiện thực hóa giấc mơ vàng SEA Games và hướng tới Olympic của U22 Việt Nam chỉ thực sự bắt đầu từ tháng 3 tới, thời điểm thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ tham dự vòng loại U23 châu Á 2020.